Good afternoon, everyone. Can I get your attention, please? You know, as I'm standing right here, I smell something. Something interesting. Does anyone smell it? You know what? I'm gonna tell you. I smell opportunity. And it is YGGC. Ladies and gentlemen, please join me to welcome YGGC. Và vừa rồi là thước phim TVC đến từ YGGC. Không biết thì quý vị có cảm nghĩ như thế nào sau khi xem video này? Riêng em thì em cảm thấy rất là ấn tượng và hào hứng chờ đón những hoạt động sắp tới của YGGC tại thị trường Việt Nam. Và tiếp đến chương trình, chúng ta sẽ cùng đến với phần phát biểu từ ông Evan Spitma, CEO và co-founder của YGGC về tầm nhìn và sứ mệnh của YGGC cũng như những dự án game sắp được ra mắt tại Việt Nam. Now we're gonna move on to the speech of Mr. Evan Spitma, CEO and co-founder of YGGC, about the mission and vision of YGGC and upcoming game projects in Vietnam. Please welcome Mr. Evan. Thank you. Thank you so much. We were just joking about how we choose. I was about to choose the same uniform this morning, but I'm glad I didn't. Really, first and foremost, thank you very much for our sponsors. First and foremost, because without them, events like this could not happen. And for the sponsors that have been with us since the beginning, like Polygon. For those that don't know me, I am the co-founder and CEO of YGGC, the first sub-DAO of YGG. And I've been in the gaming industry for quite some time, and in the region for over the last 20 years. And during that time, I've seen a tremendous amount of change from many different aspects. But one of the really interesting things that I've observed is the pace of the change is quickening, especially here in Southeast Asia. I mean, you're very accustomed to, you know, buildings going up in a very short amount of time, while other markets are stagnant. They just don't grow at the speed that Southeast Asia does. And it's a very unique thing. And you should be proud of it too, because for the first time ever, Southeast Asia is a global leader. They are a key contributor to the growth of Play to Earn. And that's because you've created a business model made specifically for your market, and it's accelerating. For us as a guild to be successful in that model, we believe we need a local presence in every country in Southeast Asia. That means we need offices there. We call them, internally, we call them community centers, because
they are the focal point between our community and the industry. We have these communities to assist with the onboarding, the education, and the continued growth of our scholars. And with all of these new community centers comes strategic relationships, strategic partnerships. And even in the last month when we launched here in Vietnam, we already have strategic partners. Spaceship for media. Aha Move has come up with Aha Move has come up with an innovative way where you can maximize the time of your drivers, where during downtime, you're actually able to monetize that time by giving out a scholarship and having the drivers actually have fun. Gamota has agreed to start that transition from Web 2 players to Web 3. And that's really important for the industry. So with every new community center comes new opportunities, not only for the scholars, but also for the local businesses. And with each of these expansions, it's not only that the community centers are there for the businesses, it's also there to educate governments, institutes, and act as a voice for our scholars. So I want to give you an example of something that occurred in Indonesia. During COVID, there were a lot of students that couldn't pay their tuition. The families couldn't support them. And they actually turned to us and the schools to provide some type of guidance of how could we help in this situation. And the schools were a bit hesitant because they were afraid their students would just play video games all day long. And then they would make so much money that they wouldn't want to attend school. So they invited YGGC into their offices and said, come up with a structure where we can provide this to our students as an earning opportunity, but not diminish their educational prospects. And so we launched a scholarship specifically tailor-made to students, where as long as they stayed in school and held above a 3.0 grade point average, they could maintain their scholarship with YGGC. And that helped students stay in school. And from the surprise of the administration, they thought that students would be playing all day long, but actually the students were already playing video games. So there was no change. It's just now they're earning money from it. And so we have a lot of opportunities in front of us like this. We are about to expand in the next 6 months into 3 additional countries. We will be doing a public offering of our token. And when you think of even the existing treasury of all the assets we have in our scholarship capabilities right now, we're about to grow our scholarships from 10,000 to now 83,000 by the end of the year. We've invested in over 76 projects, of which 8 have already launched. And because of that, we are now the #1 guild in Southeast Asia because of you, because of our investments, and we couldn't be more proud. So on behalf of YGGC, I just wanted to thank you because you are driving this global business forward, and I hope you continue to do so. So let's go. Oh, Mr. Evan, can you stay at the stage for a bit to receive the flower from our organizer? Thanks so much for your sharing. Very meaningful story.
Mr. Ethan đã chia sẻ cho chúng ta rất nhiều thông tin bổ ích về Game Guild cũng như các cơ hội mà Game Guild đã mang đến cho các bạn trẻ, trong khi các bạn có thể vừa chơi game và có thể vừa kiếm tiền. Và Tiên tin rằng có rất nhiều người trong chúng ta ngày hôm nay cũng đang rất là hào hứng chờ đón những cái game sắp tới, những cái dự án sắp tới mà YGG sẽ thực hiện tại thị trường Việt Nam. Và tiếp theo chương trình, xin được kính mời bà Đặng Phương Hoa, Community Manager của YGGC Việt Nam, ông Cường Phạm, Regional Community Leader YGGC Việt Nam và ông Nguyễn Minh Hiền lên sân khấu để chia sẻ trải nghiệm về mô hình Play to Earn, chơi game để kiếm tiền. Xin kính mời quý vị. Vâng, chị Hoa ơi, trong vai trò là một Community Manager thì chị có thể chia sẻ về những cái dự án sắp tới hoặc là những cái hoạt động thú vị sắp tới của YGG tại thị trường Việt Nam được không ạ? Dạ, alo, xin chào mọi người, mình là Đặng Phương Hoa, hiện tại mình là Community Manager của YGGC Việt Nam. Thì hôm nay mình rất vui khi đứng tại sự kiện lần này. Thì trong YGGC Việt Nam á, thì đang triển khai rất là nhiều con game phù hợp với cộng đồng game thủ Việt Nam. Thì thì mình xin một cái slide để thể hiện là những con game hiện tại YGGC Việt Nam đang phát triển khai tại thị trường Việt Nam. Thì ở trong tháng 2, tháng 3, tháng 4 thì mình đã triển khai những game giống như là AC Infinity, Wonder Hero, rồi Tag Fantasy. Rồi trong tương lai sắp tới thì bên mình sẽ triển khai là giống như Space World, rồi Dragon Master, mọi người có thể xem ở trên sân khấu. Và mình rất vui khi là một thành viên của YGGC Việt Nam. Hy vọng là khi mà YGGC Việt Nam về thì sẽ phát triển cộng đồng GameFi ngày càng một tốt hơn và mọi người có thể biết nhiều hơn về Play to Earn. Cảm ơn chị Hoa về những chia sẻ của mình. Anh Cường ơi, với vai trò là một Regional Community Leader của YGGC Việt Nam thì anh có thể chia sẻ với quý vị ở đây làm thế nào để chúng ta có thể thu hút thêm được nhiều người chơi và nhiều người tham gia các Game Guild được không ạ? Xin chào anh Evan, xin chào anh Lợi và tất cả các anh chị là nhà tài trợ, khách mời cũng như tất cả mọi người đang có mặt ở đây cũng như xem livestream. Cho Cường hỏi mọi người đây là cái gì ạ? Chắc chắn là một cái smartphone rồi. Và chắc chắn hiện tại trên tay mọi người sẽ có ít nhất là một cái smartphone. Sẽ có những người có 2 cái smartphone. Thì điện thoại bây giờ không còn chỉ là phương tiện để chúng ta giải trí nữa, liên lạc nữa, mà nó là một phương tiện để chúng ta giải trí. Và như góc độ của Cường thì giải trí thì có 2 hình thức. Một là chúng ta sẽ giải trí một cách thụ động, giống như là xem phim, nghe nhạc, đúng không ạ? Xem phim, nghe nhạc hoặc là các anh chị đọc tin tức. Nhưng mà có một cách giải trí chủ động hơn, đó là chúng ta chơi game. Nhưng mà từ trước tới giờ chúng ta chơi game thì chúng ta phải đầu tư thời gian, chúng ta bỏ tiền, đúng không ạ? Và chưa bao giờ chúng ta sẽ nghĩ đến cái việc là chúng ta chơi game bằng những cái kỹ năng của mình, chúng ta có thể kiếm được tiền. Vậy thì ở đây cho Cường xin một cái cánh tay của anh chị là bao nhiêu các anh chị ở đây có được một cái khoảng thời gian rảnh từ 1 đến 2 tiếng một ngày, giơ tay lên ạ. Được không ạ? Hay là các anh chị có nhiều hơn nữa hả? Hiện tại thì cộng đồng YGGC Việt Nam chúng tôi đang hướng đến những anh chị mà có thể tận dụng những khoảng thời gian rảnh của mình. Ví dụ như là lúc các anh chị đang đợi xe buýt, đúng không ạ? Các anh chị đang đợi đón con, hoặc là các anh chị đang đợi check-in, giống như lúc nãy các anh chị vào sự kiện, thì các anh chị có thể tranh thủ dùng cái thời gian đó để gia tăng thu nhập cho mình. Thì những đối tượng mà chúng tôi đang tìm kiếm và mong muốn các anh chị sẽ kết nối với chúng tôi, đó là những anh chị cán bộ công nhân viên, những người làm việc văn phòng, hoặc là đơn giản là những người nội trợ mà các anh chị có thời gian. Chúng tôi sẽ giúp các anh chị tối ưu cái thời gian đó, biến nó thành một khoản thu nhập nữa, một dòng thu nhập nữa dành cho các anh chị. Và hẳn nhiên là nếu như các anh chị có mong muốn định hướng trở thành một cái gamer chuyên nghiệp, có muốn có một cái thu nhập nó cao hơn, thì chúng tôi cũng chào đón các anh chị với những cái vai trò như là game leader hoặc là scholar. Đó là những điều mà chúng tôi đang chào đón, và hy vọng tất cả các anh chị đang có mặt ở trong khán phòng này sẽ tham dự cùng với chúng tôi trong hoạt động sắp tới, đúng không ạ? Một tràng pháo tay, đúng không anh chị? Vâng, xin cảm ơn anh Cường những chia sẻ rất là thú vị của mình. Và em mời anh Minh Hiền. Anh Minh Hiền ơi, thì anh có thể chia sẻ với các anh chị ở đây về cái việc mà sau khi mình chơi game Play to Earn xong rồi ấy, thì đã giúp ích được gì cho cuộc sống của anh đã thay đổi như thế nào, cũng như là anh đã giúp ích được gì cho gia đình, người thân và xã hội ạ? Dạ, mình xin chào mọi người. Mình tên Minh Hiền, mình đã lập gia đình. Hiện tại mình đã có 2 đứa con và chuẩn bị đón thêm một đứa con nữa. Công việc hiện tại của mình là
buôn bán về đồ ăn thức uống á. Nói chung là thu nhập hiện tại về cái hình thức buôn bán thì chỉ để đủ trang trải cho cuộc sống à. Tình cờ thì được lời giới thiệu của một người chị, mình được biết đến tổ chức IGG và mình đã thử chơi game và mình đã thử chơi game qua cái tổ chức này nè. Lúc đầu thì mình được trải nghiệm hai loại game, đó là game IC và game Star Start. Thì mình cũng không có tin lắm vào cái loại hình thức này, tại vì xưa nay mình chưa có chơi, nhưng mà không ngờ cái tổ chức IGG đã chuyển thu nhập cho mình và nó đã giúp cho mình trải nghiệm rất là nhiều trong cuộc sống đó. Nói chung là trang trải rất là nhiều. Mình xin chân thành cảm ơn IGG đã tạo điều kiện cho mình đã có thu nhập như vậy. Mình xin chúc IGG luôn thuận buồm xuôi gió, phát triển vững mạnh và vững chắc về sau. Xin cảm ơn anh Hiền về những chia sẻ rất là chân thành của mình. Vâng, và xin được cảm ơn chia sẻ từ chị Phương Hoa, anh Cường Phạm và cũng như anh Minh Hiền. Thì xin mời các vị khách mời chúng ta quay lại vị trí ghế ngồi của mình ạ. Em xin cảm ơn. Vâng, tiếp theo đây là một phần mà em tin rằng tất cả mọi người ở đây rất là trông ngóng. Đó chính là chương trình Airdrop đợt 2. Ba người. Hồi nãy thì ở phía dưới thì chúng ta đã có chương trình Airdrop đợt 1 rồi đúng không ạ? Thì với chương trình Airdrop đợt 2 này thì chúng ta sẽ nhận được tổng giá trị giải thưởng lên đến 1.000 đô cho 1.000 box. Và xin trân trọng cảm ơn Game Cowboy đã tổng tài trợ cho Airdrop này. Và cách tham gia thì vô cùng đơn giản, anh chị ơi, mình có thể dùng smartphone của mình và scan cái QR code ở trên màn hình ha. Và sau đó chúng ta chỉ cần làm theo các task mà ban tổ chức đã hướng dẫn và chúng ta có thể nhận cái airdrop này ạ. You can just scan the QR code on the screen and do all the tasks to get the airdrop. We have $1,000 for 1,000 boxes. Không biết các anh chị đã scan được cái QR code chưa ạ? Anh chị nào mà làm xong tất cả các bước và đã nhận được airdrop rồi thì mình giơ tay cho em biết nha. Even, do you wanna join? You already got it? Và các anh chị ơi, trong buổi event ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có rất nhiều đợt airdrop. Đây chỉ là cái đợt airdrop thứ 2 thôi ha. Và chúng ta hãy nán lại đến cuối chương trình để có thể nhận được những cái phần quà rất là đặc biệt từ chương trình. Các anh chị ơi, ai đã nhận được airdrop rồi thì có thể giơ tay lên cho Tiên biết được không ạ? Vẫn còn nhiều người chưa nhận được lắm ạ. Ok, thì chúng ta sẽ cho quý anh chị thêm tầm 2 phút nữa ha, để chúng ta hoàn thành cái nhiệm vụ của đợt airdrop này. Special thanks to our sponsor, Cowboy, for this airdrop. $1,000 for 1,000 boxes.
Vâng, thưa quý vị, tiếp theo đây thì chúng ta sẽ cùng đến với phần tiếp theo. Các anh chị có thể tiếp tục hoàn thành các cái task của mình để có thể nhận được phần thưởng airdrop này ạ. Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với những chia sẻ của ông Nguyễn Thành Trung, CEO co-founder của Sky Mavis, đồng thời là CEO của tựa game GameFi rất là đình đám, đó chính là Axie Infinity. Xin kính mời ông. Anh Nguyễn Thành Trung ơi. Không biết thì anh Trung đã đến chưa ạ? Thì chắc là anh Trung có một số việc đột xuất nên là chưa có thể xuất hiện được, thì chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với anh Nguyễn Thành Trung một lát sau nữa. Và tiếp theo chương trình, chúng ta hãy cùng lắng nghe những chia sẻ từ ông Ziloy, co-founder của Drago Master. Xin được mời lên sân khấu ông Ziloy chia sẻ về sự kiện, những dấu mốc đặc biệt của ngày hôm nay. And right now, let's welcome Mr. Ziloy, co-founder of Drago Master, to the stage. Please. Hey guys, how's it going? Thank you so much for having me. Thank you, Evan. Thank you, Min. I was supposed to be in India right now, but they told me that they had this event, so I canceled my flight and just flew right here. Yeah. Thanks, Evan. So my name is Ziloy. I'm the co-founder of Draco Master. Next slide, please. So instead of telling you, I'm going to show you. We can play that. Okay, next slide, please. So Draco Master is a roguelike deck building card game. We're kind of like, you're like the summoner, right? And then you have a team of 3 Dracos, and you try to climb to the top of Sacred Peak. So there's the PvE version, the PvP version, and the GVG, which will come out probably in the 3rd build. Next slide, please. So I only have 5 minutes, so I'm going to give you 3 takeaways for our game. The first one is we are really focused on the gaming aspect. So one of our co-founders, he's been running a gaming studio since 2016. And so we're really all about the game. So our game is truly roguelike. It actually took one of our scholars, not scholars, community members, 3 hours to complete one entire level. And he was like, that's really hard. But that's the point, right? So there's a lot of strategy involved. You get different cards as you go up the levels. We have awesome animations and 2D art, thanks to Ricardo Schlomak from Spain, our lead artist. There's also going to be storytelling and voiceovers in our game. Next slide, please. Second takeaway. So we lowered the barriers to entry. We have a rental mechanism, so you don't have to pay the full price of 3 NFTs to play. We also have a free-to-play version coming out next month, and it will be available on Apple Store and Google Play. Next slide, please. And this brings us to the third takeaway for our game, Draco Master, our go-to-market strategy. Now, at the start, we focused a lot on crypto-native players because that's how blockchain games have to start, right? And you have to support the token and stuff. But what we really believe is that if you have a really good game, then the traditional players would come in and start playing the blockchain games. So we lowered the barriers of entry. We created a game that's really, truly roguelike and tough and a lot of strategy. And that's what we're trying to do here at Draco Master. Next slide, please. Just really quickly on our milestones, we started conceptualizing the project in April of 2021. We came a long way till today, almost a year now. I want to bring your attention to March 2022, where we had our Binance NFT IGO, completely sold out, oversubscribed. We also had our Twitter first 100K in that month. Right now, I think we're at 130K and like 120 on Discord. We also released our testnet beta last month with the PvE and PvP version. Next slide, please. Oh, we just had in fact, our IDO is going on right now as I speak. So if you see me checking my phone, it's probably like
doing something else. Upcoming, we have our mainnet beta version coming in May, our IEO, as well as our official launch. And then we have like new races, GVG happening, rental systems, and mini games as continuity of our token and NFTs as well. Next slide, please. So call to action, I think I have 30 seconds left. If you want to join this awesome community, I know you want to, scan us on Discord, Twitter, or join our website. We are also having an amazing airdrop today. Thank you, Evan. Where we are giving out my marketing people told me to say this, 5 Summoner NFTs. They're worth like 0.5 BNB floor price right now. So if you come to our booth later, take a picture, follow us on Twitter, and add 3 people. And then you can join the draw tonight. All right, thank you so much, YGG SEA, for having me today. My name is Zeloy. This is Draco Master. Thank you, Mr. Ziloy, for your precious sharing. Please stage for while for receiving our flowers. Vâng, thưa quý vị, chương trình của chúng ta ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với một màn xuất hiện của một vị khách mời đặc biệt. Xin được chào đón lên sân khấu anh Virus, CEO của VR Studio, CMO của Gear Việt Nam lên phát biểu. Xin kính mời anh. Vâng, lần đầu tiên cho Virus xin gửi lời chào tới tất cả anh chị, các bạn đã có mặt tại khán phòng ngày hôm nay. Thực sự là rất là bất ngờ khi được anh Lợi mời tham gia speak mà không có chuẩn bị slide vì hơi gấp một chút. Cho nên rằng là ngày hôm nay sẽ chia sẻ cái góc nhìn của Virus. Virus thì không có làm game cho nên là cũng sẽ không có giới thiệu sản phẩm. Nhưng mà mình sẽ chia sẻ được những cái quá trình. Hiện tại bây giờ tất cả những cái hoạt động đầu tư hay là những cái sản phẩm chính của VR Studio hoặc là những cái xung quanh Virus hiện tại đều đã chuyển hướng sang blockchain rất là nhiều. Mọi người có thể thấy rằng là cái điểm khác biệt giữa GameFi và game truyền thống đó chính là cái việc mà cái điểm khó nhất của game truyền thống đó là khẳng định cái việc trở thành game thủ hoặc là streamer là một nghề, thì điều đó đã được GameFi giải quyết rất là dễ dàng. Chúng ta thấy được là dù các bạn là streamer, KOL hay là gamer, các bạn vẫn có thể earn và ra vào đúng địa điểm và nó sẽ có một khoảng thời gian hồi vốn nếu các bạn đầu tư thành công và chính xác. Thứ hai đó là hiện tại bây giờ thì GameFi đang rất còn mới tại Việt Nam, mới chỉ phát triển trong khoảng 1 năm thôi. Và cái điểm đặc biệt mà lý do đặc biệt tại sao Virus lại chuyển dịch sang GameFi là đó lý do mà cái hệ thống gọi là hệ sinh thái media của GameFi hiện tại đang khá là mới. Chúng ta có thể thấy rằng GameFi hiện tại rất ít các channel, YouTube channel nói về này, rất ít KOL, rất ít influencer. Thậm chí là mọi người muốn tìm một kênh streamer chơi GameFi 24/24 như là để giải trí, như là để xem thôi cũng rất là khó. Cho nên đó là lý do vì sao mà Virus đã chuyển dịch tất cả những cái gọi là những cái media của bản thân chuyển sang. Và đây cũng là một chia sẻ của Virus. Thực sự là những ai có mặt ở đây, nếu như mọi người đang làm media hoặc đang suy nghĩ về nó thì đây thực sự là một cơ hội rất lớn. Bởi vì GameFi đã giải quyết được toàn bộ những các yếu tố quan trọng nhất khi mà game truyền thống không giải quyết được. Đó chính là việc mà game thủ tham gia chơi họ chỉ có thể earn được từ giải đấu, từ những cái event, và chỉ khi cái giải đấu đó được tổ chức bởi nhà phát hành. Trong khi đó bây giờ thì chúng ta hoàn toàn có thể tự tổ chức, có các đơn vị bên thứ ba, và những cái bước đi đầu tiên của YGG đến với Việt Nam, đây là một điều bản thân Virus mặc dù là rất vui được nhận thông tin, và đây cũng là một điểm rất là mừng khi mình làm chung ngành và cũng tham gia đầu tư về blockchain thì YGG đã có bước chân đầu tiên đặt tới Việt Nam, và điều này sẽ làm cho chúng ta thấy được là không chỉ ở độ tuổi trung bình như là thanh niên hoặc trẻ, thậm chí những người đang đi làm trung niên vẫn có thể tham gia chơi Infinity, chơi các tựa game mà có thể earn ra được, và chúng ta sẽ bắt đầu coi nó một nghề. Và khi cái này coi một nghề thì hệ sinh thái toàn bộ của GameFi sẽ được gọi là hoàn chỉnh, và mọi người cũng sẽ thấy lúc đó sẽ rất cần thiết với những thứ như sau. Đầu tiên đó là những streamer, KOL, thứ hai là những idol, thứ ba là gamer. Cái điểm khác biệt giữa game truyền thống và GameFi đó là mọi người có thể thấy rằng là cái điểm khác biệt để dễ dàng hơn của Infinity và những game mới phát triển mà chúng ta thấy rất rõ ràng, đó chính là ở trong các group community thì họ nói nhiều về invest, tức là chỉ đầu tư, hoặc là price tăng hoặc giảm, up and down. Họ sẽ không nói về in game, không có nhiều các hoạt động nói về build team hay là guide tutorial hay là rất nhiều yếu tố khác.
thì đây sẽ là những cái bước chuyển giao, và chỉ khi cái gaming industry nó thành công, đó là chỉ khi mà cái hệ sinh thái nó được tuần hoàn, được thành công. Và cũng rất hy vọng rằng mình là một trong những người tham gia để hoàn thành, cũng như là đóng góp một cái sức nhỏ bé của mình để hoàn thành cái hệ sinh thái này, là điều thứ nhất. Thứ hai đó là mọi người có thể thấy rằng là hiện tại cũng chưa có được một cái gương mặt game thủ nào đứng ra làm một thần đồng, hoặc là một cái phần thể hiện tốt về game, hoặc là những cái highlight, thì đó là cái phần cũng rất là thiếu ở trong cái game industry và GameFi chưa có. Thì đây là những cái mà cơ bản nhỏ mà mọi người thấy ngay, và đó cũng là minh chứng cho cái cơ hội rất lớn ở trong GameFi mà chúng ta thấy được. Và nếu anh chị nào đang tập trung làm media, như là làm về KOL, influencer, streamer hay là game guy, hoặc là thậm chí các cái tổ chức ra sản phẩm game, thì cũng nên lưu ý, để ý đến chuyện này. Và bởi vì chỉ khi chúng ta hoàn thành được cái hệ tuần hoàn này thì cộng đồng chúng ta mới phát triển mạnh được. Điểm cuối cùng mà Virus muốn nhắc tới đó chính là hiện tại ở trên những cái đất nước mà có được cái sự đầu tư liên quan blockchain, nó sẽ chia làm hai dạng. Đó chính là phân chia về số lượng người tham gia GameFi rất là rõ ràng. Có những đất nước có rất nhiều investor, họ chỉ đầu tư và sẽ tìm ra được những cái nguồn lợi nhuận từ cái sản phẩm đó. Và có những đất nước là rất nhiều player, họ chỉ chơi và earn. Chúng ta sẽ để ý điều này. Và để hoàn thành cái điều này rõ ràng thì chúng ta thấy khi mà YGG đặt chân vào thì chúng ta sẽ dần dần cân bằng được cái phần gamer nhiều hơn là investor. Và đây là một cái tín hiệu tốt để tránh cho việc đó là chúng ta sẽ có những sự mong muốn gọi là tiến nhanh về mặt tài chính, và chúng ta sẽ gặp cái sự gọi là thất vọng khi mà chúng ta mong cái gì cũng phải có ngay. Và một cái nữa mà Virus thấy được đó chính là khi mà đã được coi thành một nghề rồi thì điều này cũng là một điều rất là tuyệt vời, khi mà những người trung niên họ sẽ có một cái nhìn khác về hệ thống gaming nói chung hay là GameFi industry nói riêng. Và đây là toàn bộ những cái chia sẻ của Virus trong ngày hôm nay. Và một lần nữa thay mặt cho cá nhân Virus cũng như Viasudo chúc mừng cho YGCC đã có mặt ở Việt Nam. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Vâng, xin cảm ơn anh Virus về những cái chia sẻ rất là chân thành của mình. Mời anh Nắng lại sân khấu để nhận phần pha từ chương trình ạ. Vâng, thưa quý vị, tiếp sau đây thì chúng ta sẽ cùng đến với một màn chia sẻ của một vị khách đặc biệt mà mới vừa đến. Đó chính là anh Nguyễn Thành Trung, CEO Co-founder của Sky Medis, đồng thời là CEO của tựa game Axie Infinity. Xin mời anh ạ. Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình rất là bất ngờ khi mà đây chúng ta có quá nhiều người hơn so với cả cái kỳ vọng ban đầu của mình. Có vẻ như mọi người rất là quan tâm đến game, quan tâm đến blockchain, quan tâm đến YGG. Thì thực ra là trong vòng 4 năm qua hay là cái sự tăng trưởng mạnh mẽ trong vòng 1 năm gần đây thì chúng ta có thể thấy được là bây giờ là người nhà ai cũng biết đến NFT, ai cũng biết đến blockchain, ai cũng biết đến blockchain game. Thì có vẻ như là toàn bộ cái ngành blockchain game đã đi được một bước tiến cực kỳ dài. Thì từ cái thời điểm ban đầu khi mà một cái blockchain game chỉ cần có 200 người chơi hàng ngày, 200 daily active user là đã là nhiều lắm rồi, là đứng top bảng xếp hạng của tất cả game ở trên Ethereum rồi. Đến bây giờ chúng ta có thể thấy được là có đến hàng triệu người chơi và mọi người cực kỳ quan tâm đến việc là game, rồi thì nền kinh tế ở trong game như thế nào, cái sự tương tác, rồi thì theo dõi tình hình thị trường thì rõ ràng là đi song song với cái sự phát triển của game thì chúng ta cũng thấy được nhiều hơn tất cả những cái tổ chức, tất cả những cái game khác nhau. Nhiều khi là trong vòng 1 tháng có phải đến chắc là mỗi ngày có một cái blockchain game mới ra đời quá trong thời điểm trước đây. Bây giờ thì chắc là ít hơn. Thì rõ ràng cái sự chuyển dịch từ trước đây chúng ta từng nghe đến play to earn, bây giờ thì chắc là cả cái blockchain game space mọi người đều muốn chuyển cái thông điệp thay vì là play to earn thì chuyển sang là play and earn. Tức là làm sao để khi mà mọi người đến với game thì không có suy nghĩ đầu tiên không phải là để kiếm tiền nữa. Rõ ràng là tất nhiên khi mà mình chơi game và có thể thu được một vài cái lợi ích từ game thì chuyện đấy là chuyện rất là tốt. Nhưng mà đồng thời rõ ràng là game thì bắt buộc là phải thú vị, phải hay. Thì có như thế chúng ta mới hướng tới được một cái ngành cực kỳ ổn định và phát triển bền vững trong tương lai.
Vậy thì cùng với sự tham gia của các cái blockchain game, cùng với sự tham gia của các cái game guild, thì cái mà chúng ta có thể đem lại giá trị ở đây ấy, không phải chỉ đơn thuần là tạo ra một cái sân chơi về tài chính cho mọi người, mà ngoài ra chúng ta còn có thể đem đến được cái kiến thức, tức là từ những người có thể nhiều khi chưa có cái kiến thức gì về tài chính, ngân hàng, mọi người có thể tiếp cận được với những cái khái niệm rất là mới ở trên thế giới, và từ đó đem lại được những cái lợi ích trong cuộc sống cho rất là nhiều người, thậm chí là những người ở các quốc gia đang phát triển. Thì mình nghĩ đấy là một điều rất là đáng quý. Thì cùng với sự phát triển của YGG và hiện giờ là YGGC đã đến Việt Nam, thì cũng chúc cho toàn bộ ngành blockchain game của chúng ta phát triển. Xin cảm ơn tất cả mọi người. Vâng, xin chân thành cảm ơn anh Trung về những chia sẻ của mình. Anh Trung ơi, anh có thể nán lại ở sân khấu một tí để mình nhận những phần quà từ chương trình ạ. Vâng, thưa quý vị, như đã chia sẻ từ ban đầu thì Tiên cũng đã nhắc là trong cái chương trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có rất nhiều đợt airdrop, rất nhiều phần quà hấp dẫn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với đợt airdrop lần thứ 3. Và ngay sau đây Tiên xin mời quý vị cùng đến với hoạt động airdrop được tài trợ bởi Food Earn. Và chúng ta sẽ được nhận phần thưởng, tổng giải thưởng là 1.200 đô cho 200 boxes. Xin kính chào, cảm ơn đơn vị Food Earn đã tài trợ cho đợt airdrop này. Và bây giờ anh chị ơi, mình có thể lại scan cái QR code trên màn hình này và chúng ta chỉ cần join vào Telegram của Food Earn. 200 người đầu tiên sẽ nhận được quà tặng ạ. Với đợt airdrop này thì nó sẽ rất là dễ nha. Các anh chị chỉ cần dùng smartphone của mình để scan cái QR code trên màn hình và chúng ta join vào group Telegram của Food Earn. The first 200 people who scan this QR code and join their Telegram will get the airdrop. Không biết là mọi người đã vào được trong cái group của game Food Earn chưa ạ? You got it? Vâng, 200 người đầu tiên tham gia vào group Telegram thì sẽ được nhận phần thưởng airdrop là 1.200 đô ạ. Cái phần airdrop này thì dễ hơn airdrop lần trước đúng không ạ? Mình không cần phải làm nhiều task và chỉ cần join vào group Telegram thôi. Vâng. Anh chị nào mà đã hoàn thành các bước rồi thì mình có thể say ai cho em biết được không ạ? Mọi người ơi! Ai? Mọi người đã tham gia được vào group rồi đúng không ạ? Vâng, thì phần quà, cảm ơn. Phần quà trị giá là 1.200 đô sẽ được chia cho 200 người đầu tiên tham gia vào group của Food Earn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với màn phát biểu của Spaceship. Và tiếp đây em xin chân thành kính mời chị Nguyễn Đặng Quỳnh Anh, COO của Spaceship lên sân khấu ạ. Just now, when Lợi starts the event, he asked all the people that, do you guys smell the opportunity here today in this moment? I would like to ask you another question. Go direct that. Do you guys smell money in every corner of this stall? Do you? It is saying that the beauty is in the eyes of the beholder. I believe that we are so lucky to live at the moment that we see the money in everywhere. And Spaceship here today, we are very humble partnership, and together with YGG Vietnam, we would love to conquer their market out there. Can I have the next slide, please?
We will together bring a lot of activities to the market out there, and it's very humble way to say that we will start it very soon. Next slide. Yeah, with the heritage of the strand in media, we would love to print the new ecosystem in Vietnam. We know well that YGG will have a lot of communities, especially in the youth, and with the content specialists. So we would love to create a golden economy and a system where we would love to recruit more users, to engage them, and to grow them in our ecosystem. With the vision that we would love to bring the new economy to Vietnam. So we together would love to become the trusted partner to the young generation out there. Next slide, please. So the first one that, as Vira just mentioned about the scholar, we would love to redefine the meaning of the scholar in the market. Scholar is not just scholar. They could be the KOL, they could be a KOC, they could be the performance, because we would love to bring them the many way in earning, I don't want to say the money, but another active income for their life. Next, please. As I mentioned just now, that we would love to bring and create a new economy system to Vietnam, that we want to tap in the new upcoming labor workforce, as people could aware that now all the students, they want to be active, they want to get a lot of money. So we would love to bring them the knowledge of the blockchain in the right way. We don't want to bring them, just show them the game, just give them the way of earning money. We want to bake a baker cake for all the people out there. And next one. And the biggest ambitions that together with YGG, we would love to create the new landscape for the GameFi in Vietnam. And we hope that through this event, we will bring the Vietnam to the world map again. And through the blockchain activity, this is what we're gonna do together. So as I mentioned in the beginning, if you want to go fast, you can go alone. If you want to go far, let's go together. And with the strategic partner with YGG, we would love to bring the Vietnam to another level in terms of blockchains and GameFi. Thank you. And my name is Queen Anh from Spaceship. Thank you, Ms. Quỳnh Anh, for your meaningful sharing. Cảm ơn chị Quỳnh Anh vì những chia sẻ rất là ý nghĩa của mình. Và mời chị nhận bó hoa tươi thắm từ chương trình ạ. Vâng, và tiếp sau đây, xin trân trọng mời lên sân khấu ông Don Phan, Business Development Manager của AWS sẽ có đôi lời chia sẻ về sự kiện trọng đại ngày hôm nay. Em xin mời anh ạ. Hey, can you hear me? Hey everyone, thanks for having me. I'm Don Phan, I'm with Amazon Web Services. I think I already work with many of you here, and I wanted to share with you my passion for blockchain NFT games, and it's great to actually be in the same room with Doom. I'm a big fan of your game. Okay, so when you think about Amazon Web Services, you're probably thinking of us as a cloud provider. We want you to think of us as a holistic partner here. Many of you have already done an ICO, IDO, or token generation event. One part of my job is I'm reading and writing white papers all the time, and I actually helped with a blockchain NFT game company in January with their white paper. If you have a white paper that
you haven't published yet, please send it to us, and we'll do office hours and we'll give you comments. The most common question I'll get is, how much do we have to pay for this? You don't have to pay. We'll give you $10,000 worth of AWS credits. So please contact me, all right? Okay, and I'm serious. I've read hundreds of white papers. I'm a big Axie fan, and I actually had my own guild. And this is a former scholar of ours. So when Axie got really big, we were trying to understand what is this trend about, and how can we better understand the economy. And so when you're thinking about cloud providers, think of us in terms of the white paper, credits, and most importantly, tokenomics. Tokenomics is something that many of you have talked about, but the level of discussion is probably not deep enough. You guys have probably seen this if you're in blockchain, this impossible trinity. You've got to choose 2 out of 3, right? Polygon, who's going to come up shortly, is trying to address the scalability issue. And you'll meet many chains that are trying to do this. Now, if you've got a blockchain game and you've got numerous tokens, the question I'll ask you when you're giving me the white paper is, why do you have so many tokens? Why do you have 1, 2, or 3 tokens? What's the relationship between the tokens? Do you need a governance token and a utility token? How do you protect the price of the utility token as it goes down? I know many of you are using market makers. Do you understand what the market maker is telling you, and are you getting good advice? So what I'm proposing is, come to me and we'll talk about this. Okay, so this is something that you'll see in macroeconomics, central banking, foreign exchange. So I mentioned this earlier. If you have 2 tokens, the utility token and the governance token, what's the relationship? The default right now is to let both of them just sell and not be connected. If you do that, you're picking the bottom left. This is the one you're giving up. And that has very big implications for your economy later on. And this is something that I want to talk about with you when we're doing the white paper. The last thing I want to mention about Axie Infinity here is that something that they don't get credit enough for is that they'll have 1.5 million players in the Philippines who are playing. Many of these people are earning the token, the utility token, and this is providing a livelihood for them. Many of these people did not have bank accounts. So the Axie Infinity mission is to democratize finance. Many of the games here, if you have a big impact, you can do the same thing. And so what we want to do is think about the impact that we can create from the very beginning. Okay, so if you want to contact me, this is my email, this is my phone number, and I'll have a ton of business cards. But when you contact us, think of us in terms of the credits, the white paper, and the tokenomics. Thank you for your time. Thank you, Mr. Don. Can you stay on the stage for a little bit to receive our flowers? Thanks for sharing valuable information. Vâng, thưa quý vị, tiếp sau đây thì chúng ta sẽ cùng đến với màn phát biểu của bà Jesslyn Wang, APAC Growth tại Polygon. Now let's welcome to the stage Miss Jesslyn Wang, APAC Growth at Polygon. Hi everyone. So I'm Jaslyn. I'm from Polygon and I lead APAC. So fun fact, I'm actually Singaporean Vietnamese, but I spent 15 years living in Saigon at Trung Định. So yeah, I'm actually more Vietnamese than Singaporean actually. So very proud to be Vietnamese, and yeah. So I wanted to kick this off by kind of addressing the elephant in the room, right? Which is a very common question. What's going to happen in Web3 this year? What's going to happen with Polygon? What about Vietnam this year, right? And so I want to say that, I want to only say one thing. We are focusing not just on the 0 to the 1, not to 1 to 10,
but 10 to 10 million, right? That's what's going to happen this year and next year. We're going to focus on mass adoption. And so when you think about Polygon, you will think about typically 5 things I want you to remember today. And so that's fast, cheap, easy, and most importantly, secure. But I know, Jaslyn, every chain says this. What the heck? Are you trying to cheat me? Okay, let me show you an example. So, minting costs. I don't know how many, there's 4 zeros, so 0.00004 cents per NFT mint. We're the first to partner with OpenSea, so meaning to say that this is your cost, this is your revenue when you get access to millions of users, and you're truly maximizing your margins. And lastly, this has resulted in 80% of games having built on Polygon. And so the 5th reason is the most important reason, which is our ecosystem. Like Don said, many ecosystems, it's really about the platform. It's not about the cost, it's not about the speed. It's really about the platform. Think about the platform. And so we first launched the proof of stake chain, but we have so much more, right? We also have an SDK where you can build your own chain for your game. And that's what a lot of these games that we've worked with have built. One example is we're working with Ubisoft, EA Entertainment Arts, and Mythical Games, and they're doing this. And so we also have a lot of dev tools and also dev studios that we work with within our ecosystem, and also 300 VCs, incubators, accelerators around the world, even in Vietnam, that we're working with. So for example, Sequoia, Lightspeed, and even Accel. And so when you think about launching your token, right, listing your token, we also work with global central exchanges around the world, and even market-specific ones. So for example, Binance, for example, Coinbase, for example, Huobi, right? And we also have the top DeFi protocols. And what's really interesting that many people don't know is we work with Web2 enterprises. We are focusing on Web2 to Web3. We focus on the 10 to 10 million. We don't care about the 0 to 1, right? That's what we should care about in this room today. And so we work with Salesforce, we work with Shopify, Stripe, EY to do this, and Samsung, JP Morgans of the world. And next slide. And so gaming and entertainment. Polygon Studios is our gaming and entertainment arm. And so we have ex-executives from Entertainment Arts, Google Gaming, and all of these likes at Polygon Studios to make sure that everyone in this room is doing what they love. And they don't have to think about what blockchain they're on, how much gas fees they're paying, is it fast, is it secure? We want to do what we love most, which is gaming, right? And so we work with a lot, not just gaming, right? We also work with Elon Musk. We also work with celebrity, basketball players around the world, like Stephen Curry, if you really like basketball. And so next slide. So I want to end this by saying that I'll be around in the event, and feel free to come up and have a chat and see how we can work together. Because Web3 is about collaboration. It's not about you're my competitor. No, we also work with Binance. We also work with Solana. And so Web3 is about collaboration. And in Vietnam, I really want to drive this together. So if you can help me, we can see how we can drive this together for Vietnam. Yeah. Thank you. Thank you, Miss Jaslyn, so much for your sharing. Can you stay at the stage for a while to receive the flower from the YGG? Vâng, thưa quý vị, tiếp theo chương trình đó chính là phần AMA đi kèm với airdrop thứ 5 vô cùng hấp dẫn với tổng giải thưởng là 2.000 đô. Xin thay mặt ban tổ chức cảm ơn đơn vị game Hero Arena đã tài trợ cho airdrop này. Right now, let's move on to our AMA.
And the fifth airdrop with total price up to $2,000. Special thanks to Hero Arena for sponsoring us. Okay guys, so now you can start scanning the QR code on the screen and do all the tasks to receive the airdrop. And for the online audience who watching the live stream now, you can also join our airdrop. Hiện tại thì chúng ta có hơn 20.000 người đang theo dõi livestream, thì các bạn cũng có thể tham gia đợt airdrop này ạ. Sorry, this is the airdrop 4, not airdrop 5th. We so thank you to our sponsor, Tribal Punk, for sponsoring this airdrop. So please just scan the QR code on the screen, follow all the tasks, and receive the airdrop. Đây là airdrop lần thứ 4. Lát nữa thì chúng ta sẽ có airdrop 5. Thì bây giờ các bạn có thể, các anh chị có thể scan QR code trên màn hình và làm theo các task để chúng ta có thể nhận được airdrop này từ Tribal Punk. Với đợt airdrop lần thứ 4 này, chúng ta sẽ tổng giải thưởng là $500. Can I have a total price of $500 for this airdrop? Nãy giờ thì các anh chị cũng tham gia 3 đợt airdrop rồi, thì chúng ta cũng đã biết cách thức để tham gia airdrop rồi đúng không ạ? Sau khi mà chúng ta scan cái QR code này thì sẽ có những cái task mà mình phải làm theo, thì các anh chị chỉ cần đăng nhập vào ví dụ như Twitter hoặc là Telegram, mình follow theo các bước là mình có thể hoàn thành được cái airdrop này và nhận được giải thưởng từ chương trình. Với các bạn đang xem livestream thì chúng ta cũng có thể tham gia airdrop này cùng với chương trình luôn ạ. Hiện tại thì ban tổ chức thông báo là đang có 20.000 khán giả đang xem livestream cùng với hơn 200 khách mời có mặt trong buổi chiều ngày hôm nay. Thì chúng ta sẽ cùng nhau tham gia cái airdrop này để mình nhận giải thưởng. Và lát nữa thì chúng ta sẽ có một đợt airdrop nữa với tổng giải thưởng lên đến $2,000. Thì Tiên sẽ cho các anh chị thêm tầm 2 phút nữa để chúng ta hoàn thành các cái task trong airdrop này. Vâng, và tiếp đến thì em xin được mời các anh chị cùng lên sân khấu để chúng ta tham gia buổi AMA ngày hôm nay. Hiện tại thì trong khán phòng này thì em nghĩ là cũng có rất nhiều người đang có rất là nhiều thắc mắc và muốn hỏi các diễn giả của chúng ta về cái sự kiện ngày hôm nay. Nên em xin được mời lên sân khấu các vị khách mời đặc biệt sẽ tham gia buổi AMA ngày hôm nay. I believe that there are so many questions that you want to ask our speakers today. So I would like to invite our special guest to the stage to join our AMA today. Let's welcome to the stage Mr. Ivan Sidma, CEO and co-founder of YGG. Anh Hàng Minh Lợi, Country Manager of YGGC Việt Nam. Bà Nguyễn Đặng Quỳnh Anh, COO Station. Ông Nguyễn Thành Trung, CEO Co-founder Sky Mavis, CEO Axie Infinity. Và ông Varus, CEO VR Studio, CMO Gear Việt Nam. Vâng, em kính mời các anh chị ạ. Vâng, em chào các anh chị ạ. Và bây giờ thì em xin được thay mặt ban tổ chức sẽ đặt một số câu hỏi cho các anh chị của chúng ta ngày hôm nay. Thì câu hỏi đầu tiên em xin phép được hỏi là gần đây thì thị trường của chúng ta đang trong giai đoạn là mọi người bảo là thị trường downtrend. Thì không biết là các cái dự án GameFi hiện tại có đang hoạt động và phát triển tốt hay không? Và chúng ta nên làm gì khi mà thị trường đang trong cái giai đoạn downtrend như thế này? Thì với câu hỏi đầu tiên này thì em xin được phép mời anh Hà Minh Lợi
trả lời câu hỏi này ạ? Sao em đưa câu khó nhất cho anh là sao? Hello mọi người. Thị trường downtrend thì thật sự là cảm ơn mọi người đã tham gia cái buổi ngày hôm nay. Thì Lợi đã tới tham dự cái thị trường blockchain này từ 2017 và trải qua rất nhiều đợt sóng lên xuống. Thì với thị trường downtrend như thế này thì nó là một cái, theo Lợi là một cái cơ hội vì nó sẽ sàng lọc những dự án mà thực sự tập trung vào xây dựng sản phẩm và đem lại giá trị cho cộng đồng cũng như là đem lại giá trị cho xã hội. Thì thị trường downtrend cũng là một cái filter rõ ràng nhất cho những dự án game còn lại, chính là những người gọi là last man standing, là những người còn lại sẽ là những người thực sự làm sản phẩm và đem lại giá trị tốt hơn cho cái cộng đồng của mình. Thank you. Thanks for your answer. Cảm ơn anh về câu trả lời của mình. Và câu hỏi thứ hai, the second question for Mr. Evan. We would like to ask you, what is the role of Game Guild to GameFi? Sure. So, I mean, there's multiple levels to this question. From a guild perspective, I would first start with, we are the introduction to GameFi, if you will. So scholars typically come to us and they don't even know what a MetaMask is. So 74% of Southeast Asia is unbanked. And so we're usually that first point of contact to their introduction to Web3. And so we take it very seriously, and we have community managers as well as like a buddy system. And it all revolves around our community and everyone helping one another out. And that is the initial point. We see it as an onboarding process to Web3. And that is typically going through our community managers. And then a scholar would come on board, and then they're synced essentially with a more veteran scholar. And then they guide them through the way, because that's typically how most of us enter Web3. You go onto YouTube, you don't understand what anyone's talking about. Even if it's in your local language, there's terms that that don't make sense unless you're in the industry. So it's having that expertise in the industry, being able to communicate it in the local language, that really is a place for the guild. And then I would say it's the next portion of it is the NFT side. We work with a lot of local developers. The vast majority of our investments are all in local developers. And it plays a key role in developing the region, because we want our scholars to feel invested in the game. And we want them to see their own culture in the game. So that's another important element. And we work with the developers very early on to start to help them with their tokenomics, and then proceed from there all the way to game launch. And by the time that game launch occurs, the NFTs are typically really expensive. And we don't want to see anyone in Southeast Asia being left out from enjoying a really good game and being able to earn a really good income. So that's where the guild comes into play. We offer those NFTs as almost like a rental system. And the players are able to, or our scholars are able to play with these NFTs at no cost whatsoever. Thanks for your answer. Như Mr. Evan vừa chia sẻ thì Game Guild đóng một vai trò rất là quan trọng trong thị trường GameFi, khi mà vừa đóng vai trò là đào tạo, vừa đóng vai trò là mang đến được cái cơ hội cho nhiều người, nhiều đối tượng hơn để họ có thể là hiểu thêm về thị trường GameFi, blockchain nói chung, và cũng như là có được cơ hội để mà kiếm tiền trong khi mà họ enjoy các cái game của mình. Thì hiện tại thì Game Guild cũng đang rất là phát triển, và như YGG hiện tại thì đã có mặt tại thị trường Việt Nam. Thì sắp tới thì Tiên tin chắc rằng sẽ có rất nhiều hoạt động mà YGG có thể support được cho cộng đồng Việt Nam của chúng ta. Các cái game sẽ được
YGG cũng sẽ tư vấn từ những ngày đầu, các developer cũng sẽ được tư vấn từ những ngày đầu để phát triển game, cũng như là sẽ được các game guild support, và sẽ có một cái nguồn quân, một cái nguồn người chơi đã sẵn sàng, đã được đào tạo để có thể join và skin in the game. Đấy. Cảm ơn. Thank you. Ok, và câu hỏi thứ ba. Tại Việt Nam số lượng người chơi game truyền thống vẫn còn khá là đông, thì câu hỏi này em muốn hỏi chị Quỳnh Anh ha, thì chị có thể chia sẻ những cái kế hoạch hoặc là phương án để mà chúng ta có thể chuyển hóa những người chơi game truyền thống qua GameFi được không ạ? Chị nghĩ đây là một cái câu hỏi rất là thú vị. Mọi người cũng biết là Spaceship thì bản thân Spaceship là một cái Web3 application, và chúng tôi thì tập trung vào social media dành cho blockchain. Trong thời gian vừa rồi thì Spaceship có rất là nhiều những cái cơ hội làm việc với rất là nhiều những cái dự án GameFi và mang những cái milestone rất là lớn đến cho thị trường. Thực ra thì mọi người cũng biết là hiện nay game thủ mà dành cho blockchain thì còn gọi là hạn chế thì không phải hạn chế, nhưng mà cái số lượng người chơi cũng rất là ít, và cái khái niệm gọi là cái định nghĩa những cái blockchain game nó vẫn chưa phải là những cái mà mang tính phổ cập rất là nhiều. Bản thân thì Spaceship trong thời gian vừa rồi đã làm rất là nhiều những cái hoạt động, những cái workshop để mang lại cho cái market ngoài kia những cái hiểu, những cái định nghĩa mới và những cái cơ hội để mà thực ra mình dùng từ là mình chuyển những cái người chơi game truyền thống qua blockchain thì không có đúng, mà mình đang từ từ tại vì nếu mà họ hiểu, họ có rất là nhiều kiến thức thì cái việc mà họ sẽ tiếp cận vào một cái thị trường mới sẽ rất là dễ. Bản thân Spaceship có rất là nhiều cái community và cũng có nhiều cái hoạt động để mang lại cái kiến thức về blockchain in general và về GameFi specific dành cho rất là nhiều cái nhóm đối tượng. Và như hồi nãy Quỳnh Anh có trình bày thì Spaceship trong thời gian tới sẽ kết hợp với YGGC Việt Nam tạo ra những cái sân chơi mới, fresh, và tạo ra rất là nhiều cơ hội khi mà mang những cái chương trình vào với sinh viên ở các trường đại học để cho mọi người hiểu rằng là thực ra giải trí bây giờ cũng là một cái cách mà mình có thể có những cái nguồn thu nhập chủ động và hoàn toàn có rất là ý nghĩa, chứ không phải mọi người hay nói là chơi game thì tốn nhiều thời gian hay là tốn nhiều công sức và không có làm được cái gì cả. Thì đó là một trong những cái mà sắp tới Spaceship sẽ kết hợp với YGG Việt Nam và làm điều đó. Và mình mong rằng là ngoài cái chuyện đó thì hồi nãy Quỳnh Anh cũng có trình bày là mình sẽ có một cái expo rất là lớn, và thông qua những cái chương trình như vậy thì cái kiến thức về blockchain in general và những cái người chơi mà gọi là blockchain game sẽ có những cái kiến thức dày hơn, và họ sẽ tự hào khi mà chuyển qua một cái việc mà kiếm tiền hiệu quả hơn. Vâng, em xin cảm ơn câu trả lời của chị Quỳnh Anh và chúc cho sự hợp tác của Spaceship và YGGC Việt Nam sẽ diễn ra rất là thành công ạ. Và thưa quý vị, ngày hôm nay thì ban tổ chức đã chuẩn bị 3 câu hỏi cho 3 vị khách mời của chúng ta rồi. Thì chúng ta vẫn còn 2 vị khách mời đẹp trai ngồi đây, anh Varus và anh Trung. Thì không biết là trong khán phòng của chúng ta, các anh chị có muốn đặt câu hỏi gì cho 2 vị khách mời này không ạ? Nếu mà anh chị nào có muốn đặt câu hỏi thì mình cứ giơ tay thì ban tổ chức sẽ truyền mic xuống cho các anh chị ạ. Vâng, em mời anh ạ. Alo, mình là Lê Mỹ đến từ báo Vietnamnet. Thì này, tại vì chị Quỳnh Anh có nói về cái câu chuyện mà chuyển game thủ từ truyền thống sang blockchain ấy, thì mình muốn hỏi Trung là cái vừa rồi thì Asia có cập nhật một phiên bản mới, đó là có free to play, thì đó có phải là Asia đang muốn hướng về câu chuyện đấy hay không? Vì thực tế hiện nay khi nó downtrend thì cái game fee ở Việt Nam thì nó đang bị xuống thấp. Các nhà đầu tư thì bắt đầu cũng là đã không đầu tư mạnh như ngày xưa nữa, có nhiều dự án. Thì đó là câu hỏi thứ nhất. Một câu hỏi nữa là mình muốn hỏi về trong thời gian vừa qua thì ở thị trường Việt Nam ấy, nó có xảy ra rất nhiều câu chuyện về thứ nhất là lừa đảo và scam.
nếu mà mình muốn phát triển một cộng đồng game phim ảnh ấy thì có cách nào để hạn chế những cái đấy hay không trong mắt những người làm dự án thật ở tại đây? Và một câu hỏi thứ ba thì cái này mà một thứ mới mình vừa nắm được là các cơ quan quản lý đang muốn đưa ra cơ chế thử nghiệm cho game phi ở Việt Nam. Thì khi đưa ra một cơ chế đấy thì mình muốn hỏi là liệu những công ty mà đang làm về game phi có đặt trụ sở ở Việt Nam hay không, hay là vẫn sẽ đặt ở Singapore? Vì nếu các công ty vẫn để ở Singapore thì cái cơ chế thử nghiệm sắp tới mà được đề xuất đưa ra thì mình nghĩ nó không có ý nghĩa nữa. Xin cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn câu hỏi của anh ạ. Em mời anh trả lời câu hỏi của... Nghe đến câu thứ ba tự nhiên quên xử mất câu thứ nhất rồi. Câu đầu tiên là phiên bản free to play đúng không? Thực ra cái điều này nó không liên quan gì đến chuyện là người chơi có còn đầu tư nhiều hay không. Thực ra cái chuyện một game có cho free to play nó là một cái xu thế tất yếu. Đáng lẽ là Axie đã có thể làm được điều này từ rất là lâu rồi. Nếu mà không quyết định là làm việc trong một phiên bản mới hơn. Đáng lẽ nếu mà phát triển tiếp phiên bản cũ thì đấy là cái điều mà đã phải có mặt từ lâu rồi. Không liên quan gì đến việc là nhà đầu tư có tiếp tục là đầu tư nhiều hay là đầu tư ít. Tại vì rõ ràng là để một game nó được hấp dẫn, để một game có thể thu hút được nhiều người chơi thì chắc chắn là phải cho người ta chơi thử, trải nghiệm thử, biết xem là trong đấy có những cái niềm vui như thế nào. Thì sau đấy trong cái thế giới game truyền thống chúng ta luôn luôn nói chuyện về conversion rate, luôn nói chuyện về cái user acquisition funnel, tức là làm sao để mà mình chuyển hóa những cái người chơi game có thể là lúc đầu đến với game để mà thử thôi, nhưng mà dần dần thì trở thành những cái người mà trả tiền khi mà chơi game để đổi lại những cái giá trị khác. Thì rõ ràng là GameFi nói chung, NFT games nói chung thì cũng không thể nào mà tránh khỏi cái sự chuyển mình như thế. Tại vì rõ ràng là sẽ đến một lúc đấy chúng ta sẽ nhìn thấy là game truyền thống với cả GameFi thì thực ra là cũng chỉ là game thôi, chứ không phải chỉ đơn thuần là chúng ta đang gọi bằng hai cái từ khác nhau nữa. Thì đó không chỉ là câu chuyện về Axie mà rõ ràng là những cái game khác trên thị trường hiện giờ mọi người cũng hướng tới là free to play và đem đến cho mọi người cái trải nghiệm nhiều hơn trước khi mà thực sự là chuyển hóa thành cái người chơi coi như là trả tiền hoặc là trên blockchain. Câu hỏi thứ hai là về tình hình các cái dự án scam chẳng hạn. Thực ra cái điều này nó xuất hiện ở trên toàn thế giới chứ không phải chỉ trong mỗi Việt Nam. Có lẽ là chúng ta đang ở Việt Nam nên là chúng ta nghe được thấy nhiều dự án ở xung quanh mình, chúng ta đọc được những cái thông tin ở trên báo chí thì chúng ta sẽ nghĩ là nó là một thứ mà có vẻ như là đặc sản của Việt Nam, nhưng mà có vẻ không phải như vậy. Cái chuyện này nó xảy ra trên toàn bộ thế giới. Vậy thì rõ ràng dưới góc độ là những cái người làm game, dưới góc độ là những cái người mà vận hành game guild, hay là những cái rất là nhiều những cái người tham gia vào với cái mục đích, với cái vị trí khác nhau ở trong cái thế giới blockchain game chẳng hạn. Có thể là influencer, có thể là những cái người mà chuyên viết bài chẳng hạn, media, thì tất cả công việc chung của chúng ta là có thể đưa đến những cái kiến thức trung thực nhất, khách quan nhất đến tất cả mọi người. Làm sao để khi mà những người chơi game hoặc là những cái người mà tham gia vào trong thị trường thì không tham gia vào dưới cái góc độ là thiếu thông tin, không đưa ra những cái quyết định mà chưa có hiểu kỹ về nó. Thì cái này sẽ là một cái nhiệm vụ của tất cả những cái bên tham gia, chứ không phải chỉ có mỗi là những cái bên làm game. Mà thực ra ở trong cái nhiệm vụ này thì Game Guild đóng một vai trò cực kỳ quan trọng. Tại vì rõ ràng Game Guild là cái bên mà ở gần nhất đối với user. Còn về câu hỏi thứ ba về chuyện là đặt trụ sở ở đâu hay là có những cái luật dành cho GameFi project, những cái dự án GameFi, thì thực ra cái việc mà có luật rõ ràng và chặt chẽ, cái đấy là một điểm cộng, một điểm tích cực rất là lớn chứ không phải là điểm trừ. Không phải cứ có luật là chúng ta cảm thấy sợ tại vì là sẽ bị kiểu cấm đoán. Thực ra trong quá trình mà vận hành một công ty bất kể cái business nào cái việc mà không biết rõ ràng, không biết là ngày mai mọi thứ nó thay đổi như thế nào cái đấy mới là cái điều đáng sợ nhất. Luôn luôn phải vận hành trong cái tình trạng là kiểu hơi có tâm lý phòng thủ, không biết là mình cần phải làm cái gì. Đáng lẽ ra cái tâm trí đấy nên để dành cho cái việc là phát triển kinh doanh, đúng không? Làm sao để chúng ta có thể làm được nhiều thứ hơn nữa, thay vì là luôn luôn suy nghĩ là xem liệu luật nó có ở cái vị trí là ủng hộ mình hay không, hay là mình làm cái này có đúng hay không hay là sai. Thì rõ ràng cái việc mà có luật rõ ràng nó giúp ích cực kỳ nhiều. Còn lấy câu chuyện mà đặt trụ sở ở đâu thực ra cái này nó lại liên quan đến cả một cái
có thể coi như là một cái vấn đề lớn hơn, không phải chỉ là trong cái thế giới của GameFi mà còn là thế giới của startup khởi nghiệp nói chung. Thì rất là nhiều các cái công ty khởi nghiệp ở Việt Nam thì đều phải đặt trụ sở ở Sing, tại vì lý do là liên quan đến việc là luân chuyển cái dòng vốn. Tức là giả sử nếu mà muốn mở rộng thị trường sang các quốc gia ở nước ngoài chẳng hạn, thì cái việc mà nhận được đầu tư từ nước ngoài ở Sing, cái điều này nó rất là dễ cho việc là kêu gọi vốn đầu tư. Luật pháp thì nó rõ ràng hơn đối với bạn bè quốc tế, rất là khó để bảo là các bạn bè quốc tế, các cái luật sư mà có thể học kiểu như là rất là rõ ràng về luật Việt Nam để mà có thể tham gia vào một cái deal đầu tư. Nhất là những cái deal mà có giá trị càng lớn thì rõ ràng là cái rào cản về mặt luật này thì nó càng lớn. Và đến lúc mà cần chuyển tiền vốn đi chẳng hạn, mở rộng thị trường ở những quốc gia khác chẳng hạn, thì nếu mà chuyển tiền từ Việt Nam đi thì cái quy trình nó sẽ phức tạp hơn rất là nhiều. Trong khi rõ ràng là các cái công ty khởi nghiệp bao gồm cả GameFi, thực ra cũng đến cuối cùng vẫn là những cái công ty khởi nghiệp thôi, bước đầu thì nó hoàn toàn không lớn. Thì cái việc làm sao để mà sống sót, cái việc làm sao để mà phù hợp với cái mục đích kinh doanh của mình nó quan trọng hơn nhiều so với việc là lúc đấy mình phải suy nghĩ và bỏ ra cực kỳ nhiều thời gian làm sao để mà phù hợp với tất cả các cái khung luật. Nhiều khi không có đủ thời gian để làm tất cả những cái điều đấy. Nhiều khi bỏ ra có thể là 3 tháng cho đến 6 tháng để hoàn thiện xong, thì lúc đấy khéo công ty đã chết rồi. Nên là cái điều này nó không phải là một cái gì quá khó hiểu. Nói chung là dưới góc độ là một người Việt thì thực ra là chính bản thân mình cũng muốn làm sao để mà đem đến những cái lợi ích lớn nhất cho Việt Nam. Thì nếu mà có cái sự quan tâm lớn hơn, có cái sự tạo điều kiện lớn hơn từ các cấp lãnh đạo nhà nước, thì rõ ràng là chúng ta có thể cùng nhau để tạo ra những cái sản phẩm nổi tiếng ở trên thế giới và mang lại nhiều cái lợi ích lớn hơn nữa cho Việt Nam. Vâng, xin cảm ơn câu trả lời của anh ạ. Xin một tràng vỗ tay cho anh Trung ạ. Không biết có quý anh chị nào muốn đặt câu hỏi cho anh Virus không ạ? Nếu mà không có anh chị nào đặt câu hỏi thì em xin phép hỏi anh nha. Là một người cũng có kinh nghiệm trong ngành game rồi, thì theo anh những cái game thủ truyền thống á, khi mà họ chuyển sang chơi game blockchain thì sẽ gặp những cái vấn đề gì và làm thế nào để họ có thể vượt qua được? Thì em mời anh ạ. Đây cũng là một câu hỏi mà Virus cũng nhận được rất là nhiều ở người ngoài, tức là những người mà chưa biết gì về blockchain. Thì người Đông Nam Á nói chung hay người Việt Nam thì Virus làm trong game, nói game chỉ là chơi game thôi, thì có một yếu tố đó là mọi người thì không thay đổi được thói quen cũ, đã quen như thế nào thì nó chỉ như vậy thôi. Đối với cái game cơ bản thì mọi người thấy rằng là chỉ có tải game, bấm play và chơi. Khi mà chuyển sang GameFi thì rất nhiều các bước tạo ví, thậm chí là nạp chi phí của mình vào, và đấy là một trong những bước chuyển giao mà rất là khó và quan trọng. Nó cần thời gian để mà cái thao tác này được ăn sâu vào trong cái văn hóa, để họ coi như đó là một cái thao tác rất là bình thường để có thể chơi một game. Thì để mà chuyển giao cái chuyện này, đây là những bước cơ bản mà nhỏ nhặt quan trọng nhất. Thực tế thì các cái dự án GameFi hiện tại thì chỉ promote trong cộng đồng đã biết về blockchain, nhưng không có công cụ giúp mọi người promote cho những người không biết về blockchain. Tức là những cái thao tác đơn giản là nạp tiền thế nào hay là tạo ví thế nào, tất cả mọi thứ đều được truyền bá ở cái quy mô nhỏ, nó không đủ lớn. Nếu như cái việc đó được tiếp cận với số lượng lớn hơn thì tin chắc rằng là các user GameFi mọi thứ sẽ tăng trưởng rất rõ ràng. Và đặc biệt thứ hai đó là cũng phải đến từ những cái báo chí truyền thông, đặc biệt là ví dụ như cái bước chuyển giao của YGC, thì lúc đó thì mọi người mới tò mò về những cái công việc thứ hai, thứ ba của một người, là tại sao họ kiếm được tiền. Thì đến từ nhiều phía như vậy thì thị trường mới thay đổi. Nhưng mà rõ ràng là cũng nói đi cũng phải nói lại, ở cái chiều là chúng ta thấy rằng là vẫn cái số lượng game thủ truyền thống chuyển sang GameFi vẫn chưa lớn. Và đặc biệt nhìn chiều lại thì đây đúng là cơ hội rất lớn với những ai mà chuyển giao cái mô hình kinh doanh của mình hoặc là cái đường hướng của mình sang GameFi sớm. Thì đây là một trong những cơ hội rất là lớn giúp mọi người có cái cơ hội kiếm tiền này, phát triển cái startup hoặc kinh doanh của mình lớn hơn. Em xin cảm ơn câu trả lời của anh ạ. Cho một tràng vỗ tay cho anh Virus được không ạ? Vâng, vì thời lượng chương trình không cho phép nên là phần AMA xin được phép kết thúc tại đây. Và tiếp đến thì chúng ta sẽ cùng bước đến một cái màn airdrop vô cùng giá trị với tổng giải thưởng là 2.000 đô, tương đương với 50.000 token đến từ dự án Hero Arena. Xin trân trọng cảm ơn đơn vị game Hero Arena đã tài trợ cho đợt airdrop này. Các anh chị ơi, mình vẫn có thể là làm các bước như hồi nãy ha, mình có thể scan cái QR code trên màn hình và làm theo các task để mà có thể nhận được phần thưởng từ airdrop.
our sponsor, Game Hero Arena, for sponsoring our airdrop with a total price of $2,000, equal 50,000 Hero tokens. So you just need to scan the above QR with your phone and then do all the tasks to receive the Hero token. Xem livestream thì chúng ta cũng có thể troll vào cái game này để mình có thể là nhận airdrop từ Hero Arena nhé. Quý anh chị nào mà chưa scan cái QR code thì mình tranh thủ ha, mình dùng smartphone của mình để mình scan cái QR code trên màn hình và làm theo các bước để chúng ta có thể được nhận Hero token từ Hero Arena. Vâng, thưa quý vị, ngày hôm nay chúng ta sẽ chứng kiến một cái bắt tay, một sự hợp tác liên minh của 4 công ty mang tính đột phá để mở ra thêm nhiều dấu ấn mới. Thưa quý vị, công ty sẽ hợp tác ký kết với YGGC Việt Nam. Ngay bây giờ không ai khác chính là Spaceship, Ahamu và Gamota Group, những đơn vị rất uy tín và tên tuổi trên thị trường. Và trong khoảnh khắc đặc biệt này, em xin trân trọng mời lên sân khấu anh Hàng Minh Lợi, Country Manager YGGC Việt Nam, anh Hồ Công Danh, Country Manager, anh Hồ Công Danh, CEO Spaceship, chị Vũ Thị Trang, CEO Gamota Group và anh Phan Tường Bách, Operation Director Ahamu. Mời các anh chị cùng tiến lên sân khấu để chúng ta thực hiện nghi thức ký lễ ký kết. Mời các anh chị cùng thực hiện nghi lễ ký kết ạ. Việc hợp tác giữa 4 đơn vị chuyên nghiệp hứa hẹn sẽ mở ra trong tương lai nhiều cơ hội để phát triển hơn nữa. Rất mong rằng quý vị sẽ cùng chào đón và ủng hộ các dự án sắp đến của YGGC tại Việt Nam, Spaceship, Ahamu và Gamota Group. Thưa quý vị, xin hãy dành một tràng vỗ tay thật lớn để chúc mừng cho nghi thức ký kết của YGGC Việt Nam, Spaceship, Ahamu, Gamota Group. Hy vọng 4 công ty sẽ có những dự án hợp tác thành công cùng nhau. Xin quý vị có thể cho dòng một tràng vỗ tay cho lễ ký kết này được không ạ? Vâng, xin mời anh Hàng Minh Lợi sẽ đại diện cho YGGC Việt Nam dành tặng những bó hoa tươi thắm cho đại diện các bên còn lại đang có mặt trên sân khấu ạ.
khấu để chúng ta cùng chụp một tấm hình lưu niệm ạ. Cảm ơn mọi người đã tham dự cái buổi ra mắt hôm nay của YGC. Thì thật ra mọi người cũng thắc mắc là vì sao có những bước đi ký kết rất là táo bạo với các đơn vị như là Ahamu, Gamota hay là Spaceship. Thật sự khi mà Lợi làm về Ahamu rất nhiều dự án trước đây về insurance rồi, nên khi mà mình quan sát cái tập tài xế cũng như Ahamu thì mình cảm thấy là thường tài xế, mọi người để ý nếu mà tài xế là sẽ chạy 2 ca, ca số 1 và ca số 2. Và cái thời gian nghỉ ngơi của họ là khoảng giữa trưa và buổi chiều. Thì khi mà Lợi tham gia vào cái việc mà nghiên cứu Lợi là chuyên gia nghiên cứu về customer behavior và tìm ra những cái khoảng trống cũng như là cái khả năng mà mình có thể maximize cái thời gian của họ. Thì đó là sao YGC sẽ cùng với Ahamu để offer những cái game file cho tài xế chơi để tăng thu nhập. Vì thật sự mọi người nhìn cả thị trường thì tài xế chỉ có nhiêu đó người thôi. Làm sao giữ chân tài xế đây? Có phải là mình nên tạo ra những giá trị, những thu nhập để họ có thể trang trải thêm trong cuộc sống, cũng như vừa trải qua một cái đợt Covid rất là thảm khốc. Nên là cái việc cần lúc này chính là tạo giá trị cho cộng đồng và kinh tế. Còn về phía Gamota thì và Spaceship thì YGC cũng đồng hành trong cái việc là transform những traditional players sang Web3 players để mình có thể đánh mass thị trường. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã tham dự cái buổi ra mắt hôm nay của YGC. Và mình biết rằng là sẽ có những cái thiếu sót cũng như là những cái chưa được đúng. Thì Lợi thay mặt team cũng như các partners cảm ơn và thành thật mong mọi người thông cảm cho những thiếu sót đấy. Mọi người ở đây tham gia cùng với YGC đó là một sự vinh hạnh cho team. Cảm ơn rất nhiều ạ. Vâng, cảm ơn anh Lợi, những chia sẻ của anh Lợi ạ. Và thưa quý vị, đây cũng là giây phút kết thúc của chương trình ngày hôm nay. Một lần